Xin chào các bạn, mình là Sang. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá những loài cây sống lâu nhất trên thế giới. Những cây cổ thụ này không chỉ là nhân chứng của thời gian mà còn là biểu tượng của sức sống mãnh liệt, sự bền bỉ và khả năng thích nghi phi thường. Cây thông Bristol Cone là một huyền thoại sống của tự nhiên, một biểu tượng của sự trường tồn và sức mạnh vượt thời gian. Khi nhắc đến những sinh vật sống lâu nhất trên trái đất, không thể không kể đến loài cây này. Bristol Cone Pine không chỉ đơn thuần là một loài thực vật, mà còn là minh chứng cho khả năng thích nghi phi thường của sự sống trước thử thách của tự nhiên. Với tuổi thọ lên tới hơn 5.000 năm, nhiều cây Bristol Cone Pine đã sống sót qua hàng ngàn mùa đông khắc nghiệt, chứng kiến biết bao biến động của khí hậu và môi trường xung quanh. Một số cá thể thậm chí đã tồn tại từ thời kỳ các kim tự tháp Ai Cập cổ đại mới được xây dựng, vượt qua cả những nền văn minh đã lùi tàn. Chúng sống chủ yếu ở dãy White Mountains, California, nơi điều kiện khắc nghiệt khiến ít loài cây khác tồn tại được. Độ cao lên tới hơn 3.000 mét, khí hậu lạnh giá, đất đá cằn cỗi và gió mạnh quanh năm đã tạo nên một môi trường mà chỉ những sinh vật kiên cường nhất mới có thể sinh tồn. Điều đặc biệt là Bristol Cone Pine có hình dáng gầy guộc, vỡ nứt nẻ, nhưng chính sự xù xì này giúp cây chồng chọi với gió mạnh, băng tuyết và đất cằn cỗi. Những thân cây vặn vẹo, rễ bám chặt vào đá, từng lớp vỏ săn sùi như những vết sẹo của thời gian, tất cả đều là kết quả của quá trình thích nghi lâu dài với môi trường khắc nghiệt. Mỗi vòng tuổi trên thân cây là một dấu ấn của thời gian, của sự chịu đựng và kiên nhẫn phi thường. Khi quan sát các vòng gỗ, các nhà khoa học có thể đọc được lịch sử khí hậu hàng ngàn năm trước. Như thể cây Bristol Cone Pine đang kể lại câu chuyện của trái đất qua từng lớp gỗ. Nhiều cá thể Bristol Cone đã chứng kiến sự thay đổi của khí hậu, văn hóa và cả nền văn minh nhân loại. Chúng đã sống qua các thời kỳ băng hà, các đợt hạn hán kéo dài và cả những biến động lớn của tự nhiên mà con người chỉ có thể tưởng tượng qua sách vở. Khi đứng trước một cây Bristol Cone hơn 5.000 năm tuổi, bạn như đối diện với một nhân chứng sống của lịch sử. Cảm giác nhỏ bé trước sự trường tồn của cây khiến ta phải suy ngẫm về ý nghĩa của thời gian và sự bền bỉ trong cuộc sống. Các nhà khoa học phát hiện, nhờ tốc độ phát triển cực kỳ chậm, mỗi năm cây chỉ lớn thêm một chút, đôi khi chỉ vài mm. Chính sự chậm rãi này giúp cây tiết kiệm năng lượng, thích nghi với điều kiện thiếu dinh dưỡng và nước. Gỗ của Bristol Cone Pine chứa hợp chất chống mục nát, giúp cây không bị sâu bệnh hay nấm mốc tấn công. Nhờ đó, ngay cả khi một phần thân cây đã chết, phần còn lại vẫn tiếp tục sống và phát triển, tạo nên những hình thù độc đáo và ấn tượng. Cây có thể thích nghi tốt và sống lâu nhờ khả năng chịu đựng khắc nghiệt, rễ bám sâu vào đá để tìm kiếm nước, lá nhỏ giúp giảm thoát hơi nước, và cấu trúc sinh học đặc biệt giúp cây chống lại tác động của thời tiết. Chính điều này giúp Bristol Cone Pine đứng vững qua bao thế kỷ, thậm chí cả thiên niên kỷ. Những hàng cây cổ thụ này như những người gác cổng của thời gian, lặng lẽ chứng kiến sự đổi thay của thế giới xung quanh. Nếu có dịp đến White Mountains, đừng quên ghé thăm những cây Bristol Cone Pine kỳ vị này. Đây là nơi bạn có thể cảm nhận rõ rệt nhất sự giao thoa giữa quá khứ và hiện tại, giữa thiên nhiên hoang sơ và lịch sử lâu đời. Bạn sẽ bị choáng ngợp trước sự trường tồn của thiên nhiên nơi đây. Mỗi bước chân trên con đường mòn giữa rừng thông cổ thụ là một hành trình trở về với cội nguồn, với những giá trị bền vững mà thiên nhiên mang lại. Bạn nghĩ sao về sức sống phi thường của Bristol Cone Pine? Để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé! Liệu con người có thể học được gì từ sự kiên trì và bền bỉ của loài cây này? Hãy chia sẻ cảm nhận của bạn về hành trình vượt thời gian của Bristol Cone Pine. Hãy tiếp tục hành trình với mình để khám phá thêm những điều kỳ diệu của thiên nhiên, nơi mỗi loài cây, mỗi ngọn núi đều ẩn chứa một câu chuyện riêng về sự sống và trường tồn. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một vùng đất đặc biệt của Địa Trung Hải, nơi hội tụ của nang vàng, biển xanh và những cánh rừng olive bạt ngàn trải dài bất tận. Vùng đất này không chỉ nổi tiếng với vẻ đẹp thiên nhiên thơ mộng, mà còn là cái nôi của nền văn minh Hy Lạp cổ đại, nơi những câu chuyện lịch sử và truyền thuyết vẫn còn vang vọng qua từng tán lá, từng thân cây cổ thụ. Ở giữa khung cảnh yên bình ấy, làng Vuves trên đảo Crete, Hy Lạp nổi bật lên như một viên ngọc quý. Đây là nơi tọa lạc của một trong những cây olive đặc biệt nhất thế giới. Cây olive Vuves, biểu tượng sống động của lịch sử và văn hóa Hy Lạp. Cây olive Vuves không chỉ đơn thuần là một cây cổ thụ, mà còn là một chứng nhân lịch sử vĩ đại. Theo các nhà khoa học, cây có tuổi đời ít nhất là 2.000 năm, thậm chí có thể lên tới 3.000 năm, nghĩa là nó đã tồn tại từ thời kỳ Hy Lạp cổ đại, chứng kiến biết bao biến động, thăng trầm của vùng đất này. Hãy thử tưởng tượng, khi các vị thần Hy Lạp còn được tôn thờ, khi những nhà triết học vĩ đại như Plato, Aristotle còn đang truyền dạy tri thức, thì cây olive Vuves đã vươn mình đón nắng bám rễ sâu vào lòng đất Crete. Nó đã chứng kiến sự ra đời và suy tàn của các nền văn minh, những cuộc chiến tranh, những mùa màng bội thù và cả những năm tháng khó khăn. Điều kỳ diệu là, dù đã trải qua hàng thiên niên kỷ, cây olive Vuves vẫn không ngừng sinh trưởng. Mỗi năm nó lại đâm chồi non, nở hoa trắng muột và kệt những chùm hoa olive căng mỏng.
Sự sống mãnh liệt ấy như một minh chứng cho sức sống bền bỉ, trường tồn của thiên nhiên và con người nơi đây. Từ thời cổ đại, cây olive đã gắn bó mật thiết với đời sống của người Hy Lạp. Không chỉ là nguồn thực phẩm quý giá, olive còn là biểu tượng của hòa bình, chiến thắng và sự trường tồn. Trong các truyền thuyết, nữ thần Athena đã ban tặng cây olive cho người dân Athens, biến nó thành biểu tượng của trí tuệ và sự thịnh vượng. Cây olive xuất hiện trong nghệ thuật, thơ ca và cả trong các nghi lễ tôn giáo của người Hy Lạp. Những chiếc bình gồm cổ, những bức phù điêu đều khắc họa hình ảnh cây olive như một phần không thể thiếu của văn hóa Hy Lạp. Dầu olive từng được dùng để thắp sáng, làm thuốc và là thành phần quan trọng trong các nghi lễ linh thiêng. Qua hàng ngàn năm, cây olive groves đã chứng kiến biết bao thế hệ người dân sinh sống, lao động, chiến đấu và phát triển trên mảnh đất này. Dưới tán cây cổ thụ, những câu chuyện gia đình, những ký ức tuổi thơ, những lời chúc phúc cho mùa màng bội thu đều được truyền lại từ đời này sang đời khác. Đối với người dân địa phương, cây olive volvus không chỉ là một di sản thiên nhiên mà còn là biểu tượng của may mắn, bình an và thịnh vượng. Họ luôn dành sự quan tâm, chăm sóc đặc biệt cho cây, coi đó là trách nhiệm thiêng liêng để bảo vệ một phần hồn của quê hương mình. Hàng năm, nhiều lễ hội truyền thống được tổ chức quanh gốc cây olive volvus. Trẻ em múa hát, người già kể lại những câu chuyện cổ tích về cây, tạo nên một không gian văn hóa đậm đà bản sắc địa phương. Cây olive trở thành cầu nối giữa các thế hệ, giữa quá khứ và hiện tại. Không chỉ có ý nghĩa với người dân địa phương, cây olive volvus còn thu hút hàng ngàn du khách từ khắp nơi trên thế giới. Họ đến đây để chiêm ngưỡng vẻ đẹp kỳ vị của cây cổ thụ, để cảm nhận nguồn năng lượng đặc biệt mà chỉ những sinh vật trường tồn qua hàng thiên niên kỷ mới có thể mang lại. Nhiều người tin rằng, khi chạm tay vào thân cây olive volvus, họ có thể cảm nhận được nhịp đập của lịch sử, sự kết nối vô hình giữa con người hiện đại và những thế hệ xa xưa từng sống trên mảnh đất này. Đặc biệt, những cành olive từ cây volvus từng được dùng để kết thành vòng nguyệt quế, phần thưởng cao quý dành cho các vận động viên Olympic Hy Lạp hiện đại. Vòng nguyệt quế không chỉ là biểu tượng của chiến thắng, mà còn là sự tôn vinh cho tinh thần thể thao, ý chí kiên cường và lòng tự hào dân tộc. Khi ngắm nhìn thân cây olive volvus với những đường vân xoắn ốc độc đáo, bạn sẽ cảm nhận được sự kỳ diệu của thiên nhiên. Mỗi vết nứt, mỗi vòng xoắn đều ghi dấu thời gian, như những trang sách kể lại câu chuyện về sự sống, về sức mạnh và sự thích nghi của cây qua bao thế kỷ. Nếu có dịp đặt chân tới Hy Lạp, đừng quên ghé thăm làng volvus và cây olive cổ thụ này. Đó sẽ là một trải nghiệm khó quên, giúp bạn cảm nhận sâu sắc hơn về sự kết nối giữa quá khứ và hiện tại, giữa con người và thiên nhiên. Bạn có yêu thích cây olive và những câu chuyện lịch sử kỳ diệu như thế này không? Hãy chia sẻ cảm nhận của bạn ở phần bình luận bên dưới và cùng nhau lan tỏa tình yêu với thiên nhiên, lịch sử và văn hóa Hy Lạp đến nhiều người hơn nữa nhé. Tiếp theo mình muốn đưa các bạn đến Sri Lanka, một quốc đảo xinh đẹp nổi tiếng với nền văn hóa Phật giáo lâu đời, nơi có cây Bồ đề linh thiêng Jayasri Mahabodhi. Đây không chỉ là một điểm đến du lịch nổi tiếng, mà còn là một trong những địa điểm tâm linh quan trọng nhất của đất nước này. Khi đặt chân đến Anuradhapura, bạn sẽ cảm nhận được không khí trang nghiêm, thanh tịnh bao quanh khu vực cây bồ đề cổ kính này. Jayasri Mahabodhi là cây bồ đề được trồng từ một nhánh của cây bồ đề gốc tại Ấn Độ, nơi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã đạt được giác ngộ. Cây này đã tồn tại hơn 2.300 năm, trở thành một trong những cây được trồng bởi con người lâu đời nhất còn sống trên thế giới. Truyền thuyết kể rằng, vào thế kỷ thứ 3 trước công nguyên, nhánh cây bồ đề này được mang từ Ấn Độ sang Sri Lanka bởi công chúa Sanghamita, con gái của vua Ashoka, như một món quà thiêng liêng dành cho người dân nơi đây. Đối với người dân Sri Lanka và Phật tử trên toàn thế giới, Jayasri Mahabodhi là biểu tượng tâm linh vô cùng quan trọng. Cây bồ đề này không chỉ gắn liền với lịch sử phát triển của Phật giáo tại Sri Lanka, mà còn là nơi gửi gắm niềm tin, hy vọng và những lời cầu nguyện bình an cho gia đình, đất nước. Nhiều thế hệ đã đến đây để thiền định, tìm kiếm sự an lạc trong tâm hồn và kết nối với nguồn năng lượng thiêng liêng từ cây cổ thụ này. Mỗi năm, hàng triệu người hành hương từ khắp nơi trên thế giới đổ về đây để cầu nguyện, chiêm bái và cảm nhận nguồn năng lượng an lành từ cây bồ đề. Họ mang theo những bó hoa tươi, thắp nền, dâng lễ vật và dành thời gian tĩnh lặng dưới tán cây, mong muốn nhận được sự che chở, may mắn và bình an. Không khí nơi đây luôn tràn ngập sự thành kính, lòng biết ơn và niềm tin sâu sắc vào sức mạnh tâm linh của cây bồ đề. Dù đã trải qua hơn 2 thiên niên kỷ, cây bồ đề Jayasri Mahabodhi vẫn xanh tươi, cành lá sum xuê, vươn mình đón nắng như minh chứng cho sức sống vĩnh cửu và sự trường tồn của niềm tin con người. Mỗi chiếc lá rung rinh trong gió như kể lại câu chuyện về sự kiên trì, bền bỉ vượt qua bao thử thách của thời gian, chiến tranh và thiên tai. Người dân Sri Lanka xem Jayasri Mahabodhi là quốc bảo, là niềm tự hào lớn lao của đất nước. Cây luôn được bảo vệ nghiêm ngặt, chăm sóc cẩn thận bởi các nhà sư, người dân địa phương và cả chính quyền. Khu vực quanh cây được trang trí đẹp mắt, sạch sẽ, tạo không gian linh thiêng để mọi người đến chiêm bái.
Những hàng rào bảo vệ, biển báo nhắc nhở giữ gìn trật tự và sự tôn kính luôn hiện diện, thể hiện tình yêu và sự trân trọng đối với di sản quý giá này. Cây bồ đề Jaya Sri Mahabodhi không chỉ là biểu tượng của Phật giáo, mà còn là biểu tượng của sự sống, lòng kiên trì và phát triển bền vững. Những rễ cây đan xen bám chặt vào lòng đất như nhắc nhở chúng ta về sức mạnh của sự đoàn kết, gắn bó và ý chí vượt qua mọi khó khăn. Dưới tán cây xanh mát, nhiều người tìm thấy sự bình yên, cảm hứng để sống tốt hơn và hướng về những giá trị nhân văn cao đẹp. Bạn nghĩ sao về cây bồ đề linh thiêng này? Đối với mình, đây không chỉ là một di tích lịch sử, mà còn là nguồn cảm hứng bất tận về sức sống, niềm tin và sự an lạc. Hãy chia sẻ cảm nhận của bạn ở phần bình luận nhé! Tiếp tục hành trình, chúng ta đến xứ Wales, nơi có cây thủy tùng Llangorniw Yew. Đây là một trong những cây cỏ nhất châu Âu, với tuổi thọ từ 4 đến 5.000 năm. Cây mọc trong khuôn viên một nhà thờ nhỏ ở làng Llangorniw, tạo nên khung cảnh huyền bí, cố kính. Điều đặc biệt là cây phát triển với nhiều thân mộc tách biệt từ một gốc, tạo thành vòng tròn khổng lồ. Thủy tùng Llangorniw là biểu tượng của sự trường tồn, vượt qua thăng trầm lịch sử. Cây thường gắn liền với nghĩa trang và nhà thờ ở châu Âu như biểu tượng của sự sống vĩnh hằng. Người dân địa phương rất tự hào về cây, xem đây như một phần không thể thiếu của cộng đồng. Nếu đến xứ Wales, đừng quên ghé thăm cây Llangorniw Yew để cảm nhận vẻ đẹp và sự kỳ diệu của thiên nhiên. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đến Nhật Bản, nơi có cây tuyết tùng nổi tiếng Jomonsugi trên đảo Yakushima. Jomonsugi được ước tính có tuổi đời hơn 2.000 năm, thậm chí có thể đã hơn 7.000 năm. Đây là cây tuyết tùng lớn nhất và lâu đời nhất trên đảo Yakushima, với thân cây to lớn, vỏ dày, rễ đan xen chắc khỏe. Người dân địa phương kính trọng và coi Jomonsugi là linh vật bảo hộ cho đảo Yakushima. Dù bị bão tố, mưa gió tàn phá suốt hàng ngàn năm, cây vẫn đứng vững giữa rừng sâu. Jomonsugi đã được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới, góp phần nâng cao ý thức bảo vệ môi trường. Nếu yêu thiên nhiên, hãy thử một lần đến Yakushima và chạm tay vào thân cây Jomonsugi, trải nghiệm khó quên. Một trong những cây nổi tiếng nhất về tuổi thọ là Methuselah, một cây thông Bristol Cone ở California, Mỹ. Methuselah đã hơn 4.800 năm tuổi, từng giữ kỷ lục là cây già nhất thế giới được biết đến. Vị trí chính xác của Methuselah được giữ bí mật để bảo vệ cây khỏi sự phá hoại. Methuselah không to lớn mà khá nhỏ bé, với thân vàn vẹo, vợ xù xì, rễ bám chặt vào đất đá khô cằn. Chính sự khiêm tốn ấy giúp cây tồn tại qua bao thế kỷ mà không bị chú ý quá nhiều. Methuselah là minh chứng sống cho sức mạnh của sự kiên nhẫn và thích nghi. Tuổi thọ của Methuselah có thể còn vượt xa con số hiện tại nếu tính cả những phần rễ và nhánh cây đã chết. Nếu đến White Mountains, hãy tìm hiểu về hành trình sống của Methuselah. Bạn sẽ học được nhiều bài học về sự bền bỉ. Bạn có ngạc nhiên về tuổi thọ của Methuselah không? Hãy để lại bình luận nhé! Hành trình cuối cùng hôm nay sẽ đưa các bạn đến Iran, nơi có cây bách Sarve Abarku, một trong những loài cây sống lâu nhất thế giới với tuổi thọ trên 4.000 năm. Cây Sarve Abarku đứng sừng sững giữa thành phố Abarku, tỉnh Yazd, như một người gác cổng của thời gian và là niềm tự hào của người dân Iran.